Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao một tập đoàn tư nhân lớn lại sẵn sàng rút khỏi một dự án hạ tầng quốc gia quy mô hàng tỷ đô la để dồn nguồn lực vào một vùng đất phía Nam Hà Nội? Theo các thông tin công khai, đây không đơn thuần là một quyết định kinh doanh ngắn hạn, mà là một bước điều chỉnh chiến lược tài chính dài hơi gắn với bất động sản hạ tầng và dòng vốn đầu tư. Trong video này, chúng ta sẽ cùng phân tích dự án được gọi là siêu đô thị thể thao Olympic với tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 925.000 tỷ đồng, con số đang thu hút sự quan tâm lớn của giới đầu tư. Vì sao thời điểm triển khai lại rơi vào giai đoạn 2026 đến 2035? Những yếu tố kinh tế vĩ mô, pháp lý đất đai và quy hoạch đô thị nào có thể tác động trực tiếp tới túi tiền người dân, nhà đầu tư bất động sản và thị trường tài chính? Video hướng tới phân tích chuẩn. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Phần 1. Cú xoay trục chiến lược từ hạ tầng quốc gia đến đô thị. Theo các thông tin được công bố rộng rãi vào cuối năm 2025, việc một tập đoàn tư nhân lớn chính thức rút hồ sơ tham gia dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam đã tạo ra nhiều luồng ý kiến trái chiều trên thị trường tài chính và bất động sản. Một số nhà đầu tư cá nhân phản ứng thận trọng, trong khi giới phân tích cho rằng đây là động thái cần đặt trong bối cảnh rộng hơn của kinh tế vĩ mô và chiến lược phân bổ vốn dài hạn. Đường sắt tốc độ cao là dự án hạ tầng có ý nghĩa quốc gia, nhưng theo các báo cáo công khai, loại hình này thường có thời gian thu hồi vốn rất dài, dao động từ 30 đến 50 năm và tỷ suất sinh lời không cao đối với doanh nghiệp tư nhân. Trong bối cảnh lãi suất biến động, áp lực dòng tiền và yêu cầu quản trị rủi ro ngày càng chặt chẽ, việc cân nhắc lại mức độ tham gia là điều có thể hiểu được. Thay vì tiếp tục phân tán nguồn lực vào một dự án công ích chịu nhiều ràng buộc pháp lý, giải phóng mặt bằng và điều phối vận hành, tập đoàn này được cho là đã lựa chọn chiến lược tập trung vốn vào các dự án mà họ có thể chủ động kiểm soát toàn bộ chuỗi giá trị từ quy hoạch, xây dựng, khai thác đến dịch vụ đi kèm. Theo giới quan sát, chiến lược này giúp doanh nghiệp bảo toàn bảng cân đối kế toán, đồng thời tối ưu hóa hiệu quả sử dụng vốn trong giai đoạn kinh tế toàn cầu vẫn tiềm ẩn nhiều bất định. Việc dồn nguồn lực vào một đại đô thị quy mô lớn phía Nam Hà Nội cần được nhìn nhận như một quyết định tái cấu trúc danh mục đầu tư hơn là một bước lùi. Ở góc độ thị trường bất động sản, dự án đô thị thể thao Olympic được đặt trong bối cảnh Hà Nội đang đối mặt với áp lực giãn dân, thiếu quỹ đất phát triển quy mô lớn và nhu cầu nhà ở chung dài hạn vẫn duy trì ở mức cao. Một khu đô thị có quy hoạch đồng bộ, hạ tầng thể thao, giáo dục, y tế và thương mại có thể tạo ra giá trị gia tăng đất đai theo thời gian nếu tiến độ và pháp lý được đảm bảo. Theo các dữ liệu thị trường công khai, mô hình đô thị gắn với hạ tầng biểu tượng thường thu hút nhóm nhà đầu tư dài hạn hơn là đầu cơ ngắn hạn. Điều này phần nào giúp giảm biến động giá trong giai đoạn đầu. Từ góc nhìn tài chính cá nhân và đầu tư, việc dịch chuyển dòng vốn lớn vào bất động sản quy hoạch bài bản cũng đặt ra câu hỏi về sự phân bổ tài sản của người dân giữa chứng khoán, bất động sản, bảo toàn và vàng. Trong bối cảnh lạm phát được kiểm soát nhưng tăng trưởng chưa đồng đều, nhiều nhà đầu tư có xu hướng tìm kiếm tài sản gắn với hạ tầng thực thay vì các kênh mang tính biến động cao. Tuy nhiên, giới phân tích cũng lưu ý rằng không phải mọi dự án quy mô lớn đều mang lại lợi nhuận như kỳ vọng và yếu tố tiến độ, pháp lý vẫn là rủi ro then chốt cần theo dõi. Tóm lại, cú xoay trục chiến lược này phản ánh sự thay đổi trong tư duy quản trị vốn của doanh nghiệp tư nhân lớn tại Việt Nam. Nó không chỉ liên quan tới một dự án cụ thể, mà còn cho thấy cách các tập đoàn đang thích ứng với môi trường kinh tế, pháp lý mới. Câu hỏi đặt ra là dự án đô thị thể thao Olympic có đủ điều kiện để trở thành cực tăng trưởng mới hay không, và yếu tố nào sẽ quyết định thành bại trong giai đoạn tiếp theo. Phần 2. Sân vận động chống đồng và bài toán kinh tế hạ tầng. Một trong những hạng mục thu hút sự chú ý lớn nhất của dự án đô thị thể thao Olympic là sân vận động chống đồng, với sức chứa dự kiến khoảng 135.000 chỗ ngồi. Theo các thông tin được công bố, đây sẽ là sân vận động chuyên dụng cho bóng đá có quy mô rất lớn so với mặt bằng chung khu vực. Việc xuất hiện một công trình như vậy ngay lập tức tạo ra nhiều tranh luận từ giới chuyên môn lẫn nhà đầu tư về tính cần thiết, hiệu quả khai thác và tác động kinh tế dài hạn. Trong phân tích trung lập, cần nhìn nhận rằng quy mô lớn không đồng nghĩa với hiệu quả cao nếu thiếu mô hình vận hành phù hợp. Theo giới quan sát, các sân vận động hiện đại trên thế giới ngày nay không còn được xây dựng với mục tiêu phục vụ thể thao đơn thuần. Chúng được thiết kế như các tổ hợp giải trí đa năng,
có khả năng tổ chức sự kiện âm nhạc, triển lãm, hội nghị và các hoạt động văn hóa quy mô lớn. Điều này giúp kéo dài thời gian khai thác trong năm và tạo thêm nhiều dòng doanh thu bổ trợ. Nếu được triển khai đúng định hướng, sân Trống Đồng có thể trở thành trung tâm sự kiện lớn của khu vực phía Bắc, thay vì chỉ hoạt động theo mùa giải thể thao. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, các mô hình khai thác cụ thể vẫn chủ yếu dừng ở mức định hướng và chưa có xác nhận độc lập về hiệu quả tài chính chi tiết. Từ góc độ hạ tầng và logistics, việc đặt một sân vận động quy mô rất lớn tại khu vực phía Nam Hà Nội đòi hỏi hệ thống giao thông kết nối đủ năng lực để tránh gây áp lực lên đô thị hiện hữu. Theo các tài liệu quy hoạch công khai, khu vực này được kỳ vọng hưởng lợi từ các trục giao thông mới kết nối với trung tâm thành phố và các tỉnh lân cận. Nếu hạ tầng đi trước một bước, sân vận động có thể đóng vai trò như một điểm neo, thu hút dòng người, dịch vụ và thương mại. Ngược lại, nếu tiến độ hạ tầng không theo kịp, rủi ro quá tải và lãng phí công trình là điều cần được tính đến. Xét trên khía cạnh kinh tế vĩ mô, đầu tư vào hạ tầng thể thao quy mô lớn thường mang lại hiệu ứng lan tỏa gián tiếp hơn là lợi nhuận trực tiếp. Các hoạt động lưu trú, ăn uống, vận tải và du lịch có thể hưởng lợi nếu lượng sự kiện đủ lớn và ổn định. Điều này có tác động nhất định tới túi tiền người dân trong khu vực thông qua việc tạo thêm việc làm và dịch vụ mới. Tuy nhiên, các chuyên gia cũng nhấn mạnh rằng hiệu ứng này phụ thuộc rất lớn vào khả năng thu hút sự kiện quốc tế và sức mua thực tế của thị trường trong nước. Với nhóm nhà đầu tư bất động sản, sân vận động Trống Đồng được xem như một yếu tố tạo giá trị biểu tượng cho toàn khu đô thị. Trong nhiều trường hợp trên thế giới, các công trình mang tính biểu tượng giúp nâng cao nhận diện và hỗ trợ giá đất xung quanh trong dài hạn. Dù vậy, giới phân tích vẫn khuyến nghị nhà đầu tư cá nhân cần tách bạch giữa kỳ vọng dài hạn và biến động ngắn hạn, tránh tâm lý chạy theo thông tin khi chưa có dữ liệu vận hành thực tế. Tổng hợp các yếu tố trên, có thể thấy sân vận động Trống Đồng vừa là cơ hội, vừa là bài toán thách thức. Thành công hay không sẽ phụ thuộc vào cách nó được tích hợp vào hệ sinh thái đô thị, hạ tầng và dịch vụ xung quanh. Đây cũng là yếu tố then chốt quyết định sức sống thực sự của siêu đô thị thể thao Olympic trong những giai đoạn tiếp theo. Phần 3. Luật đất đai mới và bài toán pháp lý đầu tư. Một yếu tố quan trọng khiến dự án đô thị thể thao Olympic nhận được nhiều sự quan tâm trong giai đoạn 2026 đến 2035 nằm ở bối cảnh pháp lý đất đai đang bước vào giai đoạn chuyển đổi lớn. Theo các văn bản pháp luật đã được công bố, luật đất đai mới dự kiến có hiệu lực từ đầu năm 2026 với nhiều thay đổi liên quan đến bảng giá đất, cơ chế thu hồi bồi thường và quản lý dữ liệu. Đây được xem là một bước tiến nhằm tăng tính minh bạch và đồng bộ trong thị trường bất động sản. Tuy nhiên, trong ngắn hạn, giai đoạn chuyển tiếp này cũng có thể tạo ra không ít thách thức cho cả doanh nghiệp và nhà đầu tư cá nhân. Theo giới quan sát, một trong những điểm đáng chú ý của luật mới là việc từng bước xây dựng hệ thống dữ liệu đất đai tập trung và định danh cho từng thửa đất. Khi thông tin về quy hoạch, giá đất và lịch sử giao dịch được chuẩn hóa, khả năng đầu cơ dựa trên chênh lệch thông tin sẽ bị thu hẹp. Điều này có thể làm thay đổi cách thức đầu tư bất động sản truyền thống, vốn dựa nhiều vào kỳ vọng và tin đồn. Với các dự án quy mô lớn, việc hoàn thiện pháp lý ngay từ giai đoạn đầu được cho là yếu tố then chốt giúp giảm rủi ro trong quá trình triển khai kéo dài nhiều năm. Trong bối cảnh đó, việc đẩy nhanh các bước chuẩn bị và giải phóng mặt bằng của dự án Olympic theo các mốc thời gian dự kiến được nhìn nhận như một động thái chủ động thích ứng với khung pháp lý mới. Theo các thông tin công khai, điều này giúp doanh nghiệp xác lập cơ sở pháp lý rõ ràng trước khi các quy định mới được áp dụng đồng bộ. Tuy nhiên, giới chuyên môn cũng lưu ý rằng tiến độ nhanh cần đi kèm với sự tuân thủ chặt chẽ các quy trình để tránh phát sinh tranh chấp trong tương lai. Đây là yếu tố đặc biệt quan trọng với những dự án liên quan đến diện tích đất lớn và số lượng người dân bị ảnh hưởng nhiều. Từ góc nhìn tài chính và đầu tư, luật đất đai mới có thể tác động trực tiếp tới cách phân bổ tài sản của người dân. Khi thị trường minh bạch hơn, biên độ lợi nhuận ngắn hạn từ đất nền có thể thu hẹp, trong khi các dự án có hạ tầng thực tiến, tiến độ rõ ràng và dòng tiền khai thác dài hạn sẽ được ưu tiên hơn. Điều này khiến một bộ phận nhà đầu tư cân nhắc lại tỷ trọng giữa bất động sản, chứng khoán và các kênh bảo toàn giá trị khác như vàng. Tuy nhiên, các chuyên gia nhấn mạnh rằng không có kênh đầu tư nào hoàn toàn an toàn và việc đa dạng hóa danh mục vẫn là nguyên tắc cần thiết.
Ở tầm vĩ mô, việc siết chặt kỷ cương pháp lý đất đai được kỳ vọng giúp thị trường phát triển bền vững hơn và hạn chế các chu kỳ sốt nóng gây rủi ro cho hệ thống tài chính. Với các đại dự án hạ tầng đô thị, điều này đồng nghĩa với việc chỉ những chủ đầu tư có năng lực tài chính thực sự và chiến lược dài hạn mới có thể theo đuổi đến cùng. Dự án Olympic, nếu được triển khai đúng cam kết, có thể trở thành một trong những phép thử quan trọng cho hiệu quả của khung pháp lý mới. Tuy vậy, giới phân tích cũng khuyến nghị người dân và nhà đầu tư cần giữ thái độ tỉnh táo trong giai đoạn đầu thực thi luật. Những thông tin về giá trị kỳ vọng hay lợi nhuận tương lai nên được tiếp cận một cách thận trọng dựa trên dữ liệu và tiến độ thực tế. Việc hiểu đúng bối cảnh pháp lý sẽ giúp tránh các quyết định cảm tính và giảm thiểu rủi ro trong dài hạn. Đây chính là nền tảng để đánh giá liệu dự án đô thị thể thao Olympic có thực sự phù hợp với mục tiêu đầu tư của từng cá nhân hay không. Phần đúc kết, tổng hợp và góc nhìn tỉnh táo. Tổng hợp các phân tích trên có thể thấy dự án đô thị thể thao Olympic với tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 925.000 tỷ đồng không nên được nhìn nhận đơn thuần như một dự án bất động sản hay một công trình thể thao đơn lẻ. Theo các thông tin công khai, đây là một bài toán tổng hợp giữa quy hoạch đô thị, hạ tầng giao thông, pháp lý đất đai và chiến lược phân bổ vốn dài hạn của doanh nghiệp tư nhân lớn. Trong bối cảnh kinh tế vĩ mô còn nhiều biến động, việc lựa chọn tập trung nguồn lực vào một cực tăng trưởng có kiểm soát cho thấy xu hướng đầu tư ngày càng thận trọng và có tính toán hơn. Với người dân và nhà đầu tư cá nhân, dự án này gợi mở một số vấn đề đáng suy ngẫm liên quan trực tiếp tới túi tiền. Thứ nhất, bất động sản gắn với hạ tầng thực và pháp lý rõ ràng có thể tiếp tục là kênh được ưu tiên trong trung dài hạn, nhưng không còn phù hợp với tư duy lướt sóng ngắn hạn. Thứ hai, khi luật đất đai mới đi vào thực thi, thị trường sẽ dần minh bạch hơn, đồng nghĩa với việc lợi nhuận dễ dãi sẽ thu hẹp và yêu cầu về vốn cũng như tầm nhìn sẽ cao hơn. Thứ ba, nhà đầu tư cần cân nhắc cân bằng danh mục giữa bất động sản, chứng khoán và các tài sản bảo toàn khác, thay vì đặt cược vào một kịch bản duy nhất. Ở góc độ phát triển đô thị, nếu được triển khai đúng tiến độ và kiểm soát tốt rủi ro, dự án Olympic có thể góp phần giãn áp lực dân cư cho Hà Nội, đồng thời tạo thêm không gian kinh tế dịch vụ mới ở khu vực phía Nam. Tuy nhiên, lịch sử cho thấy không phải mọi đại dự án đều đạt được kỳ vọng ban đầu, và các yếu tố như giải phóng mặt bằng, năng lực vận hành và sức hấp thụ của thị trường sẽ quyết định kết quả cuối cùng. Vì vậy, cách tiếp cận phù hợp nhất ở thời điểm hiện tại vẫn là theo dõi sát tiến trình thực tế dựa trên dữ liệu công khai thay vì kỳ vọng quá sớm. Phân tích tỉnh táo không nhằm tạo hưng phấn hay lo ngại thái quá, mà giúp mỗi người đưa ra quyết định phù hợp với khẩu vị rủi ro của mình. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các diễn biến mới liên quan tới dự án và bối cảnh kinh tế để mang đến cho bạn những góc nhìn cân bằng và đáng tin cậy trong các video tiếp theo.